Lễ cưới dưới nước tại Florida, tin từ Key Largo, Florida. Một cặp đôi ở Miami đã kết hôn dưới nước khoảng 5 dặm ngoài khơi của Key Largo. Kimberly Triolet và George Rodriguez đã chọn ngày và địa điểm dưới lòng nước này vì trùng hợp với sự kiện kỷ niệm 50 năm ngày đặt bức tượng Christ of the Deep ở dưới đáy biển. Triolet và Rodriguez đã trao lời hẹn ước bên cạnh của Chúa Kitô nằm sâu 25 feet dưới mặt nước biển. Một công chứng viên ăn mặc trong bộ trang phục lặn đã cử hành cho buổi lễ dùng đến một phiến đá đặc biệt ở dưới nước với lời thề của họ được viết trên đó. Một máy ghi hình đặc biệt đã giúp cho những người bạn và các thợ lặn khác trên một chiếc thuyền để chứng kiến buổi lễ. Thêm vào đó thì một số loài cá và sinh vật biển khác cũng đã có mặt. Toilet cho biết là được kết hôn tại đây trong ngày kỷ niệm 50 năm của bức tượng này là một điều thật kỳ diệu. Bức tượng đồng của Chúa Christ of the Deep cao 9 foot đã được đặt dưới đáy nước vào ngày 25 tháng 8 năm 1965 và đã trở thành một biểu tượng cho công viên quốc gia John Pennekamp Coral Reef của Key Largo và cũng là biểu tượng bảo tồn dưới nước đầu tiên của Hoa Kỳ cấu tạo vào năm 1960. Theo văn phòng tin tức của Florida Keys, bức tượng là một bản sao của tượng Chúa Kitô tại Ý gọi là Christ of the Apostles bởi họa sĩ Guido Galletti.